Những ngày vừa qua, vùng biển và vùng trời giữa Nhật Bản và Trung Quốc đã biến thành một thùng thuốc súng sẵn sàng phát nổ bất cứ lúc nào. Chỉ từ một phát biểu về Đài Loan tại Tokyo, Bắc Kinh đã đáp trả bằng những cảnh báo lằn ranh đỏ sắc lạnh. Ngoài thực địa, tàu hải cảnh hai bên áp sát nhau ở khoảng cách chỉ đủ để nghe tiếng động cơ đối phương. Còn trên không, tiêm kích Trung Quốc khóa radar điều khiển hỏa lực vào F-15, Nhật, một hành động mà trong ngôn ngữ quân sự đồng nghĩa với chuẩn bị khai hỏa. Các chuyên gia cảnh báo, chỉ cần một cú giật mình, một tín hiệu hiểu sai hoặc một phi công mất bình tĩnh, chiến tranh sẽ bùng nổ ngay lập tức. Và để không bỏ lỡ bất kỳ diễn biến nào trong cuộc đối đầu nguy hiểm này, bạn hãy nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới vì những gì sắp xảy ra có thể làm thay đổi cả cục diện Đông Á. Khi nhắc đến những điểm nóng có khả năng làm trao đảo toàn bộ cấu trúc an ninh châu Á, eo biển Đài Loan luôn là khu vực được giới chiến lược gia theo dõi sát sao. Nhưng trong nhiều năm, các nước lớn thường né tránh những tuyên bố quá trực diện liên quan đến khả năng nổ ra xung đột ở đây, bởi chỉ một câu nói sai thời điểm cũng có thể khiến căng thẳng leo thang mất kiểm soát. Tuy nhiên, tình hình chính trị mới tại Nhật Bản cùng áp lực đến từ những thay đổi trong môi trường chiến lược khu vực đã khiến những lời bóng gió trở nên không còn đủ. Trong một phiên chất vấn tại Quốc hội, Thủ tướng Nhật đưa ra phát biểu rằng nếu Trung Quốc sử dụng lực lượng hải quân để tấn công Đài Loan, tình huống đó có thể được xem là mối đe dọa trực tiếp đến sự tồn vong của Nhật Bản. Một phát biểu tưởng chừng chỉ mang tính lý thuyết lại lập tức trở thành tia lửa châm ngòi trong một chuỗi phản ứng dữ dội từ Bắc Kinh. Đối với Trung Quốc, Đài Loan không chỉ là một vấn đề chính trị, mà là biểu tượng của chủ quyền và sự toàn vẹn lãnh thổ. Vì vậy, bất kỳ quốc gia nào lên tiếng về khả năng can dự quân sự vào eo biển Đài Loan đều bị xem là hành động công khai thách thức lợi ích cốt lõi của họ. Ngay sau phát biểu của Thủ tướng Nhật, Bộ Ngoại giao Trung Quốc triệu tập đại sứ Nhật tại Bắc Kinh, yêu cầu Tokyo rút lại lời nói và cảnh báo rằng mọi hậu quả sẽ thuộc về phía Nhật nếu tiếp tục đi theo hướng đối đầu. Truyền thông nhà nước Trung Quốc lập tức mở chiến dịch công kích, cáo buộc Nhật Bản phục sinh chủ nghĩa quân phiệt, phá hoại hòa bình khu vực và đứng sau các thế lực muốn chia cắt Trung Quốc. Trên mạng xã hội, các bài viết mang tính kích động được lan truyền mạnh, tạo ra bầu không khí căng thẳng trong dư luận nội bộ. Trong khi đó, tại Tokyo, phát biểu của Thủ tướng lại nhận được sự ủng hộ từ phe cứng rắn trong chính trường Nhật. Nhiều nghị sĩ cho rằng Nhật Bản không thể tiếp tục dựa vào sự mơ hồ chiến lược khi đối diện một đối thủ ngày càng quyết đoán. Họ xem lời tuyên bố này là bước tiến cần thiết để chuẩn bị cho một môi trường an ninh đầy biến động, nơi mối đe dọa có thể đến bất kỳ lúc nào mà không kịp trở tay. Những người ủng hộ lập luận rằng Nhật Bản cần gửi thông điệp rõ ràng đến cả Trung Quốc lẫn các đồng minh rằng Tokyo có ý chí bảo vệ lợi ích của mình, đặc biệt là trong những tình huống phát sinh từ xung đột ở eo biển Đài Loan. Tuy nhiên, không phải tất cả người dân Nhật đều đồng tình. Một bộ phận trong xã hội Nhật tin rằng những tuyên bố như vậy có thể kéo đất nước vào xung đột mà họ không mong muốn. Những người theo tư tưởng hòa bình lo ngại rằng Nhật Bản đang tiến quá nhanh về hướng quân sự hóa, làm xói mòn nền tảng được xây dựng sau Thế chiến II. Nhưng trong bối cảnh Trung Quốc mở rộng năng lực quân sự trên biển và liên tục gây sức ép ở biển Hoa Đông, quan điểm này ngày càng bị lấn át bởi tâm lý cảnh giác. Tại Trung Quốc, phản ứng mạnh mẽ của chính quyền một phần xuất phát từ yếu tố đối ngoại, nhưng còn quan trọng hơn là yếu tố đối nội. Trong nhiều năm, chính quyền Trung Quốc sử dụng vấn đề Đài Loan như một biểu tượng để khơi dậy lòng yêu nước, củng cố sự đoàn kết trong xã hội. Bất kỳ dấu hiệu yếu mềm nào trước Nhật Bản, quốc gia từng gây ra nỗi đau sâu sắc trong lịch sử, đều có thể bị coi là thất bại về mặt tinh thần dân tộc. Vì vậy, họ không chỉ phản đối Nhật Bản bằng lời nói mà còn tạo ra áp lực kinh tế và tâm lý. Việc phát đi cảnh báo du lịch, hủy chuyến bay, kiểm soát nhập khẩu và siết thị trường là những hành động có chủ đích nhằm khiến Nhật phải cảm nhận rõ cái giá của việc thách thức Trung Quốc. Ở tầm khu vực, phát biểu của Thủ tướng Nhật khiến nhiều nước phải đánh giá lại sự ổn định của Đông Á. Các nước Đông Nam Á vốn phụ thuộc vào thương mại đường biển, lo ngại một cuộc xung đột lớn sẽ làm gián đoạn chuỗi cung ứng toàn cầu. Đài Loan, trung tâm của ngành bán dẫn thế giới, nhìn nhận phát biểu của Nhật theo hai chiều, vừa coi đó là sự ủng hộ quan trọng, vừa lo sợ nó trở thành cái cớ để Trung Quốc leo thang quân sự ở eo biển. Một số chính trị gia Đài Loan bày tỏ sự cảm kích, trong khi phe đối lập tại Đài Bắc lại cảnh báo rằng việc đẩy căng thẳng lên quá cao có thể đặt Đài Loan vào tình thế bị lợi dụng trong cuộc đấu giữa các cường quốc. Điều đáng chú ý là phản ứng của Mỹ và Australia không hề giống nhau. Australia thể hiện sự ủng hộ công khai đối với Nhật, kêu gọi Trung Quốc kiềm chế và khẳng định tầm quan trọng của trật tự dựa trên luật lệ. Trong khi đó, Mỹ dù có những phát ngôn mức thấp từ cấp đại sứ, nhưng ở cấp cao hơn lại tỏ ra dè dặt. Việc Washington không đưa ra tuyên bố cứng rắn như Nhật mong đợi làm dấy lên lo ngại tại Tokyo rằng trong một cuộc khủng hoảng thực sự, sự hỗ trợ của Mỹ có thể không nhanh hoặc không mạnh như kỳ vọng. Điều này càng thúc đẩy Nhật Bản muốn thể hiện lập trường độc lập hơn trong các vấn đề an ninh khu vực. Tất cả những diễn biến này cho thấy khủng hoảng Nhật-Trung không chỉ là một xung đột ngoại giao đơn thuần, mà là sự giao thoa giữa chính trị nội bộ, lịch sử đau thương, cạnh tranh chiến lược khu vực và sức ép từ các cường quốc. Tia lửa từ phát biểu về Đài Loan đã đốt lên một ngọn lửa lớn hơn nhiều so với người ta tưởng, tạo ra vòng xoáy căng thẳng mà cả hai bên đều khó rút lui nếu không tổn thất thể diện. Và khi ngọn lửa ấy cháy lan sang biển Hoa Đông và bầu trời Okinawa, nó sẽ đẩy Nhật Bản và Trung Quốc tiến gần hơn tới bờ vực mà cả khu vực lo ngại nhất. Một cuộc xung đột quân sự trong thời đại mà mọi sai lầm đều có thể trả giá bằng những hậu quả không thể đảo ngược.
Nếu phần mở đầu của cuộc khủng hoảng đến từ lời nói, thì phần còn lại được viết bằng những chuyển động rất thực tế trên mặt biển. Biển Hoa Đông, vùng nước rộng lớn nhìn qua tưởng bình yên, thực chất lại là khu vực bị quân sự hóa nhanh nhất ở châu Á. Tâm điểm của tất cả là quần đảo Senkaku hay Diaoyu theo cách gọi của Trung Quốc. Những mỏm đá nhỏ, không người ở, giá trị kinh tế trực tiếp không đáng kể, nhưng giá trị chiến lược lại vô cùng lớn. Chúng nằm đúng vị trí cắt ngang các tuyến hàng hải chủ chốt, nằm sát những ngư trường quan trọng và quan trọng hơn cả là biểu tượng cho yêu sách chủ quyền của hai cường quốc vốn mang nặng ký ức lịch sử đối đầu. Trong nhiều năm, tình hình quanh Senkaku vẫn căng nhưng nằm trong giới hạn có thể kiểm soát. Hai bên đưa tàu hải cảnh, tàu tuần tra, đôi khi là tàu cá vũ trang nhẹ tiếp cận nhau, phát cảnh báo, đuổi nhau trên mặt biển nhưng luôn dừng lại đúng thời điểm. Các cuộc chạm trán này thỉnh thoảng gây chú ý nhưng hiếm khi leo thang thành khủng hoảng thực sự. Tuy nhiên, từ khi căng thẳng ngoại giao nổ ra, khu vực biển này lập tức trở thành nơi mỗi động tác đều mang tính đe dọa. Các tàu hải cảnh Trung Quốc bắt đầu tuần tra với mật độ dày đặc hơn, không chỉ đi ngang mà còn tiến sâu vào vùng biển mà Nhật kiểm soát. Điều này buộc lực lượng tuần duyên Nhật phải phản ứng mạnh hơn, đưa thêm tàu lớn, tăng chuyến bay giám sát và cảnh báo liên tục. Một trong những vụ việc gần đây đã cho thấy mức độ nguy hiểm của tình hình. Một tàu cá Nhật hoạt động gần Senkaku bị tàu hải cảnh Trung Quốc áp sát. Trung Quốc tuyên bố họ đang trục xuất tàu xâm nhập vùng biển chủ quyền. Nhật lập tức phản pháo rằng chính hai tàu hải cảnh Trung Quốc đã xâm phạm vùng biển của Nhật và đang đe dọa an toàn của tàu cá dân sự Nhật. Cuộc tranh cãi về lãnh hải chồng lấn là chuyện cũ, nhưng điểm khác biệt lần này là tốc độ phản ứng và mức độ quyết liệt. Chỉ trong thời gian ngắn, nhiều tàu tuần duyên Nhật khác được điều đến, trong khi phía Trung Quốc cũng tăng cường lực lượng. Tình huống chỉ cần một cú va chạm nhỏ cũng đủ để trở thành sự cố nghiêm trọng. Thực chất, đây không chỉ là tranh chấp đơn thuần về lãnh thổ. Trung Quốc lâu nay sử dụng chiến thuật vùng xám để mở rộng ảnh hưởng mà không cần nổ súng. Lực lượng hải cảnh, dân quân biển và tàu cá được hộ tống hoạt động như một cánh tay nối dài của quân đội, gây áp lực liên tục mà không kích hoạt chiến tranh toàn diện. Chiến thuật này khiến đối phương khó phản ứng vì nếu Nhật triển khai hạm đội hoặc máy bay chiến đấu để đối phó, họ sẽ bị cáo buộc là quân sự hóa khu vực trước. Ngược lại, nếu không phản ứng, Trung Quốc sẽ dần thiết lập sự hiện diện thường xuyên và tạo ra một thực tế mới trên biển. Nhật Bản hiểu rõ điều này hơn ai hết. Sau nhiều năm quan sát hoạt động của Trung Quốc ở Biển Đông, Tokyo biết rõ rằng nếu để Trung Quốc tạo được tiền lệ ở Senkaku, mất mát sẽ không chỉ là vài hòn đảo đá mà còn là quyền kiểm soát chiến lược một vùng biển rộng lớn. Vì vậy, Nhật liên tục tăng cường năng lực tuần duyên, nâng cấp tàu lớn hơn, nhanh hơn, được trang bị cảm biến hiện đại, đồng thời đẩy mạnh hợp tác với Mỹ và Australia trong lĩnh vực giám sát biển. Nhật cũng triển khai thêm radar và máy bay tuần tra hàng hải P3C, P1, tạo mạng lưới theo dõi dày đặc quanh khu vực Senkaku, sẵn sàng phản ứng với bất kỳ hoạt động bất thường nào. Nguy cơ lớn nhất của chiến tranh vùng xám nằm ở chỗ nó dựa vào hành vi mạo hiểm có tính toán. Một tàu hải cảnh có thể áp sát chỉ cách đối thủ vài mét, một tàu cá có thể bất ngờ đổi hướng, hoặc một tàu tuần duyên có thể bắn pháo hiệu cảnh cáo quá gần. Trong trạng thái căng thẳng và lòng tin suy giảm, chỉ cần một cú va chạm ngoài ý muốn, một hành động hiểu nhầm hoặc một thủy thủ mất bình tĩnh, tình hình sẽ bùng nổ theo hướng không ai kiểm soát được. Do đó, giới chuyên gia nhiều lần cảnh báo rằng Senkaku hiện là một trong những nơi dễ xảy ra tính toán sai lầm nhất ở châu Á. Tuy nhiên, điều khiến căng thẳng trên biển trở nên đáng sợ hơn không chỉ là nguy cơ nổ súng, mà là tác động lan rộng của nó đến kinh tế và chuỗi cung ứng toàn cầu. Đây là điểm mà phần lớn khán giả ít để ý, nhưng lại là phần quan trọng nhất của cuộc khủng hoảng. Biển Hoa Đông là tuyến hàng hải trọng yếu, nơi hàng ngàn tàu thương mại đi qua mỗi ngày, kết nối Nhật, Hàn Quốc, Đài Loan, Trung Quốc và toàn bộ thị trường thế giới. Chỉ cần một bên áp đặt vùng cấm, cảnh báo nguy hiểm hoặc tăng kiểm tra tần suất cao, chi phí vận chuyển hàng hóa sẽ đội lên, bảo hiểm hàng hải tăng giá, thời gian vận chuyển kéo dài và hàng loạt ngành sản xuất phụ thuộc vào dòng chảy vật liệu sẽ chao đảo. Chưa dừng lại ở đó, Trung Quốc đã bắt đầu tung các đòn trả đũa kinh tế nhằm gây sức ép lên Nhật Bản. Họ hạn chế một phần khách du lịch, siết visa, hủy chuyến bay, tăng cường kiểm soát nhập khẩu, đặc biệt là hải sản Nhật. Những động thái này ảnh hưởng trực tiếp đến hàng nghìn doanh nghiệp Nhật Bản vốn phụ thuộc lớn vào thị trường Trung Quốc. Ngành du lịch Nhật vốn đang hồi phục sau nhiều năm suy giảm, lại một lần nữa chao đảo. Đồng thời, Nhật cũng bị ảnh hưởng gián tiếp khi các công ty toàn cầu lo ngại về rủi ro địa chính trị và xem xét việc dịch chuyển đầu tư sang nơi khác để đảm bảo an toàn. Ngược lại, nền kinh tế Trung Quốc cũng không thể miễn nhiễm với rủi ro này. Những doanh nghiệp xuất khẩu, những nhà máy phụ thuộc vào linh kiện Nhật Bản và các tuyến hàng hải ngoài khơi đều chịu ảnh hưởng. Trong bối cảnh nền kinh tế Trung Quốc đang phải đối mặt với nhiều thách thức trong nước, một cuộc xung đột kéo dài, dù chỉ ở mức vùng xám, có thể tạo ra các cú sốc không mong muốn. Ngoài hai bên trực tiếp, các nước trong khu vực cũng theo dõi chặt chẽ từng động thái. Hàn Quốc lo ngại bất ổn có thể lan tới vùng biển bán đảo. Các nước Đông Nam Á thấy hình ảnh Senkaku như một lời nhắc nhở về những gì đã và đang xảy ra ở Biển Đông. Đài Loan lại càng quan tâm hơn bởi bất kỳ biến động nào ở Senkaku đều ảnh hưởng trực tiếp đến tuyến hải hành của họ. Chính những tác động đa tầng này khiến Senkaku không chỉ là điểm nóng giữa hai nước, mà là mắt xích quan trọng trong mạng lưới an ninh và kinh tế toàn châu Á.
Sự nguy hiểm của mặt trận trên biển nằm ở chỗ nó kết hợp 3 yếu tố: chiến thuật vùng xám khó đối phó, nguy cơ va chạm cao và tác động kinh tế sâu rộng. Khi những yếu tố này đan xen với căng thẳng ngoại giao và chủ nghĩa dân tộc đang dâng cao ở cả hai nước, Senkaku trở thành nơi mà chỉ một sự cố nhỏ cũng có thể biến thành ngòi nổ lớn, đẩy khu vực vào vòng xoáy mà không ai mong muốn. Nếu mặt biển là nơi những va chạm vật lý có thể xảy ra bất cứ lúc nào, thì bầu trời lại là chiến trường nơi chỉ một giây thiếu kiềm chế cũng có thể biến căng thẳng thành thảm họa. Không giống các cuộc đối đầu trên biển vốn diễn ra trong không gian rộng và cho phép nhiều phương án né tránh, đối đầu trên không luôn được xem là nguy hiểm nhất. Một khi radar điều khiển hỏa lực khóa vào mục tiêu, khoảng cách giữa cảnh báo và tấn công chỉ còn tính bằng nhịp tim của phi công. Và chính điều này đang diễn ra giữa tiêm kích Trung Quốc và Nhật Bản quanh vùng trời Okinawa và Miyako Strait trong những tuần gần đây. Theo thông tin từ Tokyo, máy bay chiến đấu của Trung Quốc xuất phát từ tàu sân bay đã sử dụng radar điều khiển hỏa lực để khóa vào tiêm kích F-15 của Nhật khi hai máy bay đang thực hiện nhiệm vụ giám sát thường lệ. Đây không phải là lần đầu máy bay hai nước gặp nhau trên bầu trời, nhưng là lần hiếm hoi Trung Quốc bị cáo buộc dùng radar khóa mục tiêu hành động nằm sát giới hạn của hành vi thù địch. Trong ngôn ngữ quân sự, radar khóa nghĩa là phi công đã kích hoạt hệ thống theo dõi mục tiêu để chuẩn bị cho khả năng phóng tên lửa. Dù thường được dùng như biện pháp răn đe, nhưng trong tình huống căng thẳng, việc này có thể bị hiểu lầm là khởi động tấn công. Nhật Bản phản ứng ngay lập tức. Bộ trưởng Quốc phòng lên án đây là hành vi nguy hiểm, cực kỳ đáng tiếc và gửi công hàm phản đối tới Bắc Kinh. Tokyo nhấn mạnh rằng bất kỳ chiếc radar nào khóa vào máy bay Nhật đều được xem là mối đe dọa trực tiếp đến an toàn phi công và có thể bị đáp trả thích đáng. Trong khi đó, Trung Quốc lập tức phủ nhận, nói rằng máy bay Nhật đã tiếp cận và quấy nhiễu hoạt động huấn luyện của họ, đồng thời cáo buộc Tokyo vu khống. Dù lời lẽ của hai bên trái ngược, điều rõ ràng là cả Nhật và Trung Quốc đều đang tăng mức độ hiện diện không quân ở khu vực này. Tình hình trở nên phức tạp hơn khi Hải quân Trung Quốc triển khai tàu sân bay cùng biên đội tiêm kích trong các cuộc tập trận gần chuỗi đảo Nansei của Nhật. Những cuộc tập trận này thường được tổ chức để phô diễn năng lực quân sự, nhưng trong bối cảnh căng thẳng hiện tại, chúng dễ bị xem là hành động khiêu khích. Các tàu chiến Nhật theo sát từng chuyển động của tàu sân bay Trung Quốc, trong khi máy bay Nhật cất cánh liên tục để giám sát bầu trời. Điều này tạo ra một môi trường mà hai lực lượng vũ trang mạnh, với lịch sử nghi ngờ lẫn nhau, liên tục tiếp xúc ở cự ly nguy hiểm. Một yếu tố quan trọng khác là sự có mặt của lực lượng Mỹ trong khu vực. Okinawa là nơi đặt một trong những căn cứ quân sự lớn nhất của Mỹ ở châu Á, và bất kỳ diễn biến nào liên quan đến vùng trời quanh đây đều được Washington theo dõi sát sao. Tuy nhiên, trong cuộc khủng hoảng lần này, phản ứng công khai của Mỹ lại khá hạn chế. Việc Mỹ không đưa ra tuyên bố mạnh mẽ như Tokyo kỳ vọng đã tạo ra tâm lý lo ngại trong nội bộ Nhật. Nhật hiểu rằng nếu một cuộc xung đột chớp nhoáng nổ ra, họ sẽ phải ứng phó trước khi Mỹ kịp triển khai hỗ trợ. Điều này càng khiến Nhật muốn thể hiện quyết tâm trên bầu trời để răn đe Trung Quốc, tránh việc Bắc Kinh đánh giá thấp ý chí đáp trả. Trong khi đó, Australia đã thể hiện lập trường rõ ràng hơn. Trong một chuyến thăm gần đây, Bộ trưởng Quốc phòng Australia đưa ra cảnh báo công khai, nói rằng việc máy bay Trung Quốc khóa radar vào máy bay nước khác là hành vi gây mất ổn định và có thể dẫn đến thảm họa. Việc Australia đứng về phía Nhật không chỉ mang ý nghĩa ngoại giao mà còn cho thấy sự liên kết ngày càng mạnh giữa các quốc gia có cùng quan điểm về an ninh khu vực. Sự xuất hiện của Australia trong cuộc tranh luận cũng gửi đến Bắc Kinh thông điệp rằng bất kỳ hành động sai lầm nào không chỉ khiến Nhật phản ứng mà còn làm nhiều quốc gia khác quan ngại và hành động. Ở một góc khác, Đài Loan nhìn mọi diễn biến trên bầu trời với sự quan tâm đặc biệt. Đảo quốc này hiểu rõ rằng nếu Nhật và Trung Quốc leo thang xung đột trên không, họ sẽ trở thành trung tâm của vòng xoáy nguy hiểm. Vị trí địa lý của Đài Loan khiến họ nằm ngay giữa hai lực lượng quân sự đang căng thẳng. Nếu tình hình leo thang, vùng trời quanh Đài Loan sẽ lập tức trở thành tuyến đường quân sự nhạy cảm, ảnh hưởng đến các chuyến bay dân sự và làm gia tăng nguy cơ phong tỏa hàng không. Những chính trị gia tại Đài Bắc không giấu được lo ngại rằng khu vực này đang tiến gần hơn tới điểm mà một tai nạn nhỏ có thể dẫn đến hành động trả đũa, rồi bị cuốn vào vòng xoáy chiến tranh. Trong lịch sử hiện đại, nhiều cuộc chiến đã bùng nổ không phải vì kế hoạch tấn công được vạch sẵn, mà vì chuỗi tính toán sai lầm của những người lính ngoài thực địa. Khi hai máy bay bay sát nhau ở tốc độ hàng nghìn km/h, chỉ cần một phi công cảm thấy bị đe dọa và kích hoạt chế độ phòng vệ, sự việc có thể leo thang vượt ngoài kiểm soát. Nhật và Trung Quốc đều hiểu điều này, nhưng việc duy trì bình tĩnh trong bối cảnh áp lực chính trị dâng cao là điều rất khó. Trên mạng xã hội của mỗi nước, dư luận đang đòi hỏi lãnh đạo phải cứng rắn, tạo thêm áp lực buộc quân đội phải phản ứng mạnh hơn thay vì kiềm chế. Một yếu tố khiến mặt trận trên không trở nên nguy hiểm hơn là cả hai bên đều đang tăng cường hiện đại hóa không quân với tốc độ nhanh. Trung Quốc đang triển khai nhiều loại tiêm kích mới, tăng cường năng lực tác chiến của tàu sân bay và đầu tư mạnh vào radar, tên lửa tầm xa. Nhật Bản cũng tăng cường năng lực phòng vệ trên không, nâng cấp F-15, mua thêm F-35 và phát triển hệ thống phòng không thế hệ mới. Khi hai lực lượng hiện đại cùng hoạt động trong không phận chồng lấn, khả năng đối đầu khiến nguy cơ nhầm lẫn càng lớn. Điều khiến các nhà phân tích lo ngại nhất là tổ hợp giữa căng thẳng chính trị, áp lực dư luận và sự hiện diện dày đặc của lực lượng quân sự hiện đại có thể dẫn đến tình huống mà không bên nào có ý định gây chiến nhưng vẫn bị đẩy vào xung đột.
Một cú khóa radar hiểu nhầm là tấn công, một quả pháo sáng bị nhìn nhận sai, một máy bay mất liên lạc do thời tiết xấu, tất cả đều có thể trở thành chất xúc tác cho hành động trả đũa. Và một khi tên lửa đầu tiên rời bệ, rất khó để mọi thứ có thể dừng lại trong khuôn khổ một sự cố đơn lẻ. Trên bầu trời Đông Á lúc này, điều nguy hiểm không chỉ là số lượng máy bay hay mức độ hiện đại của vũ khí, mà là khoảng cách quá nhỏ giữa răn đe và khai hỏa. Khi hai quốc gia đều có động cơ chính trị để tỏ ra cứng rắn, bầu trời trở thành nơi thể hiện ý chí hơn là nơi duy trì ổn định. Điều này khiến mặt trận trên không trở thành một trong những khu vực có nguy cơ bùng phát xung đột nhanh nhất. Và nếu điều đó xảy ra, hậu quả sẽ không chỉ dừng lại ở một cuộc đấu tay đôi giữa hai lực lượng không quân, mà có thể lan rộng thành một cuộc chiến gây chấn động toàn bộ trật tự khu vực. Khi nhìn lại toàn bộ những diễn biến đang diễn ra trên biển, trên không và trong các tuyên bố ngoại giao của Nhật Bản và Trung Quốc, có thể thấy rõ rằng khu vực Đông Á đang tiến gần hơn bao giờ hết đến một điểm gãy mà không quốc gia nào muốn chạm tới. Từ một phát biểu mang tính cảnh báo về Đài Loan, căng thẳng đã lan rộng theo hình xoắn ốc, kéo theo hàng loạt phản ứng đối đầu, cả trong lời nói lẫn hành động. Những tranh chấp cũ ở Senkaku Daioyu được đẩy lên mức độ quyết liệt. Những vụ radar lock xuất hiện như lời cảnh báo rằng chỉ cần một mệnh lệnh sai hoặc một tín hiệu hiểu nhầm, xung đột có thể nổ ra theo cách không ai kịp kiểm soát. Nếu chiến tranh Nhật Trung thực sự bùng nổ, hậu quả đầu tiên và rõ ràng nhất sẽ là sinh mạng con người. Cả hai quốc gia đều sở hữu lực lượng quân sự hiện đại với tên lửa, chiến đấu cơ, hạm đội lớn và năng lực trinh sát tấn công tầm xa. Một cuộc đối đầu dù chỉ kéo dài vài ngày cũng có thể gây ra thiệt hại mà nhiều thập kỷ sau vẫn chưa thể hồi phục. Các thành phố ven biển, các căn cứ quân sự và tuyến hàng hải trọng yếu sẽ trở thành mục tiêu ưu tiên. Đặc biệt, Okinawa và các đảo vòng cung Nansei, những nơi gần nhất với các điểm nóng sẽ chịu rủi ro lớn nhất. Hậu quả thứ hai sẽ là sự sụp đổ của nền kinh tế khu vực. Nhật Bản và Trung Quốc không chỉ là hai nền kinh tế lớn của thế giới, mà còn là các mắt xích quan trọng trong chuỗi cung ứng toàn cầu. Những ngành chiến lược như bán dẫn, công nghệ cao, năng lượng, vận tải biển và thương mại quốc tế đều sẽ bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Một cuộc chiến trong khu vực có mật độ tàu thuyền đông đúc như biển Hoa Đông sẽ khiến toàn bộ tuyến hàng hải từ Đông Bắc Á đến Ấn Độ Dương bị gián đoạn, làm giá hàng hóa tăng vọt, lạm phát lan rộng và kinh tế toàn cầu rơi vào khủng hoảng. Hậu quả thứ ba sẽ là sự lung lay của trật tự chiến lược hiện tại. Chiến tranh Nhật Trung không thể là cuộc chiến của riêng hai nước. Các đồng minh và quốc gia liên quan sẽ buộc phải chọn phe hoặc can dự để bảo vệ lợi ích của họ. Mỹ sẽ bị kéo vào vì nghĩa vụ đồng minh, Australia sẽ không thể đứng ngoài và Đài Loan sẽ là trung tâm của vòng xoáy chiến lược mới. Khi các cường quốc bị kéo vào một điểm nóng cùng lúc, nguy cơ biến một cuộc xung đột khu vực thành cuộc khủng hoảng quốc tế là điều hoàn toàn có thể xảy ra. Và cuối cùng, hậu quả dai dẳng nhất có thể không phải là sự tàn phá vật chất, mà là nỗi sợ và sự ngờ vực lẫn nhau kéo dài qua nhiều thế hệ. Một cuộc chiến Nhật Trung, nếu nổ ra, sẽ để lại khoảng trống lòng tin sâu sắc, làm thay đổi vĩnh viễn cách các quốc gia nhìn nhận nhau và cách họ xây dựng chiến lược phòng thủ trong tương lai. Đó là lý do vì sao hiểu rõ toàn cảnh sự kiện, theo dõi sát từng diễn biến và nhìn nhận đúng mức độ nguy hiểm là điều vô cùng cần thiết. Nếu bạn muốn tiếp tục đồng hành cùng những phân tích sắc bén về quân sự chính trị quốc tế, hãy nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ bất kỳ diễn biến nào của những điểm nóng đang làm cả thế giới lo ngại.